Xin chào các bạn. Hôm nay tôi chia sẻ cách nhân giống những cây hoa phong lan từ cành hoa. Khi cây đã hết hoa là thời điểm thích hợp để các bạn dễ dàng nhân giống hơn. Sau đó các bạn hãy sử dụng một tép tỏi. Các bạn hãy bôi vào phần này của cành hoa. Nó sẽ giúp cho phần này được khô một cách tự nhiên. Vì trong tỏi luôn có tính kháng khuẩn và khử trùng. Và tỏi này các bạn sẽ cắt nhỏ ra. Đây là một trong những cách làm tiết kiệm nhưng sẽ rất hiệu quả cho những cây hoa lan được phát triển chồi. Và sau đó các bạn hãy cho tất cả tỏi này vào lọ. Các bạn sử dụng cà phê được xay nhuyễn từ hạt. Nó luôn có chứa nhiều dưỡng chất rất tốt cho hoa lan. Và hãy dùng một thìa nhỏ. Cho vào 500 ml nước lọc. Các bạn sẽ để sau 1 giờ. Những cành hoa này, những vị trí hoa đã nở, các bạn không sử dụng được. Và những phần dưới này luôn có chứa rất nhiều dinh dưỡng. Các bạn giữ lại. Sau đó hãy gỡ lớp vỏ này ra. Hoa lan nhỏ sẽ được hồi sinh ngay tại đây. Sau 1 giờ, các bạn sẽ lọc vỏ cặn. Sau đó các bạn sẽ đặt cành hoa lan vào đây. Cho nước này vào. Và để như thế này trong 30 phút. Và hãy sử dụng phần nước còn lại này. Các bạn sẽ chăm sóc cho các chiếc lá. Nó sẽ giúp cho những cây hoa lan không bị nấm, côn trùng. Và đây là một trong những chất hữu cơ bền vững và hiệu quả cho hoa lan phát triển nhanh. Nó sẽ giúp loại bỏ các loại côn trùng và nấm trên hoa lan rất tốt. Và hãy áp dụng cách làm này 15 ngày một lần. Sau đó hãy tưới vào gốc của cây. Hoa lan sẽ phát triển
rất xanh và khỏe mạnh. Sau 30 phút lấy ra và các bạn lau khô lại. Sau đó hãy sử dụng một cây nến. Cho sáp vào đây. Và cách làm này nó sẽ giúp cho phần này được khô và không thấm nước. Các bạn hãy sử dụng một miếng mút hút ẩm. Và các bạn đặt cành hoa lan vào đây. Sau đó sử dụng nước lọc. Cho vào. Các bạn hãy kiểm tra để thêm nước. Mút này sẽ được hút ẩm lên để giúp cho gốc cây luôn giữ ẩm. Và nếu nước bị bẩn, hãy thay bằng nước khác. Đặt cây ở nơi có ánh sáng, khô ráo, thoáng mát. Dùng nắp nhựa kính đậy lại và chờ cho cây hồi sinh. Và đây là kết quả sau 4 tuần tiếp theo. Khi độ ẩm luôn được lưu giữ như thế này và trong một môi trường rất tốt, cây nhỏ đã được hồi sinh. Khi các bạn sử dụng phương pháp này thì độ ẩm luôn được duy trì. Những cây hoa lan nhỏ từ cành hoa sẽ được hồi sinh và phát triển rất tốt. Và một trong những biện pháp đơn giản nhất là các bạn hãy đặt cây ở những nơi có nhiệt độ từ 24 đến 29 độ, ở những chỗ có thời tiết ấm áp, thì hoa lan sẽ được hồi sinh rất khỏe mạnh. Và bây giờ chúng ta sẽ tiếp tục đặt vào đây. Sau 2 tháng tiếp theo, cây hoa lan đã được phát triển trên cành hoa. Cây đang phát triển rất tốt và khỏe mạnh. Khi cây nhỏ đã được phát triển tốt như thế này thì các bạn sẽ kiên trì và chúng ta thường xuyên tưới phun sương giữ ẩm. Các bạn tiếp tục đặt vào đây và hãy dùng nước để phun sương giữ ẩm
5 ngày một lần để hỗ trợ thêm. Và đây là kết quả sau 1 tháng tiếp theo. Cây đã được phát triển rễ. Cây nhỏ đã phát triển rất xanh tốt và khỏe mạnh. Với những phương pháp đơn giản này, các bạn cần phải kiên nhẫn. Vì đối với những cây hoa lan thì luôn có những cây nhanh và những cây rất chậm. Mình luôn có chia sẻ nhiều cách, các bạn có thể xem và hãy lựa chọn những cách làm riêng của mình. Một phương pháp rất tuyệt vời cho những cây hoa lan được hồi sinh. Các bạn có thể xem thêm từ những phụ đề mà mình đã có chia sẻ. Giai đoạn này các bạn sẽ rất yên tâm để trồng lại và giúp cho hoa lan được phát triển nhanh hơn khi ở môi trường bên ngoài. Cho thêm một ít rêu để giúp cho cây giữ ẩm. Đừng quên like, chia sẻ, đăng ký kênh và nhấn chuông để tiện theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại. Chúc các bạn luôn thành công. Xin chào các bạn. Hôm nay tôi chia sẻ cách hồi sinh nhanh những cây hoa lan đã bị thối. Với những cách làm đơn giản mà mình đã có chia sẻ trên kênh, các bạn sẽ rất dễ dàng để phục hồi những cây hoa lan này. Chúng ta cần phải kiểm tra thật kỹ những chiếc rễ này. Như các bạn thấy, chất trồng này rất ẩm ướt, là nguyên nhân làm cho những cây hoa lan rất dễ bị thối. Các bạn hãy kiểm tra thật kỹ trước khi cắt những rễ này. Và những rễ này còn rất tốt, cây hoa lan sẽ được hồi sinh rất nhanh. Sau đó các bạn cần phải rửa bộ rễ này cho thật sạch. Và cách làm này sẽ giúp cho cây được phục hồi cây lan nhỏ nhanh hơn. Sau đó các bạn sẽ lau lại một lần nữa
Và nếu như những chiếc rễ này có nấm hoặc vi khuẩn thì cách làm này sẽ giúp cho cây được bảo vệ phần rễ này tốt hơn. Các bạn chỉ cần sử dụng cà phê. Cà phê có tính kháng khuẩn và có chứa rất nhiều dưỡng chất. Nó sẽ giúp cho những cây hoa lan phát triển cây nhỏ rất nhanh. Hãy dùng một thìa, cho vào 500 ml nước đun sôi. Các bạn đậy lại và hãy chờ cho nước này nguội. Sau khi nước cà phê này đã nguội, các bạn hãy lọc vỏ cặn. Sau đó các bạn đặt gốc hoa lan vào đây và hãy cho nước cà phê này vào. Các bạn sẽ ngâm như thế này trong 25 phút. Nó sẽ bảo vệ cho bộ rễ không bị thối trong quá trình hồi sinh cây. Phần nước cà phê còn lại này các bạn đừng bỏ đi. Mà hãy dùng nó để chăm sóc cho những cây hoa lan khác. Lá sẽ xanh, lá non phát triển mạnh. Và nhớ áp dụng cách làm này 14 ngày một lần. Hoa lan sẽ không bị nấm, không bị côn trùng. Cây luôn bền vững và phát triển rất nhanh theo thời gian. Với cách làm này, những chiếc rễ sẽ được phát triển và hồi sinh khỏe mạnh. Khi các bạn tưới vào gốc thì những chiếc rễ sẽ được bảo vệ và không bị thối. Giúp cho những cây hoa lan của các bạn luôn được xanh tốt, phát triển bền vững hơn. Sau đó các bạn lấy gốc hoa lan ra. Và những gốc hoa lan còn xanh tốt và khỏe mạnh như thế này, nó sẽ được hồi sinh rất nhanh và rất dễ. Các bạn trồng lại cây bằng vỏ thông. Cho thêm vào rêu để giúp cho cây giữ ẩm. Và không tưới nước cho cây trong 5 ngày. Và sau 5 ngày, các bạn cho nước vào đây để làm ẩm rễ và chất trồng. Và để trong 15 phút. Và sau 15 phút các bạn lấy ra. Trong những ngày bình thường, các bạn chỉ tưới khi chất trồng khô, không tưới nhiều nước. Đặt cây ở nơi khô ráo, thoáng mát và có ánh sáng. Và dùng những chai nhựa có khoét lỗ để giúp trao đổi không khí và giữ ẩm.
Và đây là kết quả sau 25 ngày. Cây hoa lan nhỏ đã được hồi sinh. Một trong những cách làm rất đơn giản để các bạn có thể giúp cho những cây hoa lan của chúng ta nó được phát triển nhanh và dễ hơn. Rễ cũng đã phát triển được tốt hơn với cách làm này. Với cách làm đơn giản và rất dễ này thì rễ sẽ được hồi sinh, cây nhỏ sẽ lớn lên và phát triển rất khỏe mạnh. Giai đoạn này mình chia sẻ thêm cách chăm sóc để giúp cho cây hoa lan này được lớn nhanh và dễ hơn. Các bạn vẫn sử dụng cà phê và chúng ta chỉ dùng 1/2 thìa. Cho vào 500 ml nước đun sôi. Các bạn đậy lại và hãy chờ cho nước này nguội. Sau khi nước này đã nguội, các bạn hãy lọc vỏ cặn. Sau đó các bạn phun đều lên những chiếc rễ này và toàn cây hoa lan. Các bạn hãy áp dụng cách làm này 15 ngày một lần. Và chúng ta hãy tưới ngay vào gốc của cây. Các bạn để như thế này trong 15 phút. Và sau 15 phút, các bạn lấy ra. Và chúng ta hãy đậy những chiếc rễ này lại. Và với cách làm đơn giản này thì nó sẽ giúp cho cây hoa lan nhỏ được lớn nhanh và rất dễ. Các bạn sẽ tiếp tục đậy lại. Và đây là kết quả sau 2 tháng tiếp theo. Cây hoa lan của chúng ta đã được phát triển rất xanh tốt và rất khỏe mạnh. Một trong những cách rất đơn giản để các bạn có thể giúp cho hoa lan được phát triển nhanh hơn. Với phương pháp đơn giản này, các bạn rất dễ dàng để chúng ta giúp cho những cây hoa lan được hồi sinh từ gốc cây. Mình luôn có chia sẻ nhiều cách, các bạn có thể xem và hãy lựa chọn những cách làm nào đơn giản và dễ. Trên kênh cũng đã có thêm nhiều phụ đề. Các bạn hãy lựa chọn những phụ đề phù hợp. Chúng ta hãy cho thêm một ít rêu vào đây để giúp cho rễ được giữ ẩm. Với những phương pháp này, các bạn cần phải kiên nhẫn. Đừng quên like, chia sẻ, đăng ký kênh và nhấn chuông để tiện theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại. Chúc các bạn luôn thành công. Xin chào các bạn. Để dễ dàng chăm sóc những cây hoa phong lan có nhiều hoa, cây xanh tốt, khỏe mạnh hơn, có một loại phân bón rất đơn giản mà ai cũng dễ dàng làm được tại nhà.
Nó luôn giúp cho những cây hoa lan được hồi sinh, khỏe mạnh, xanh tốt. Có nhiều nụ hoa, hoa luôn rực rỡ, giữ trên cành được lâu hơn. Hôm nay tôi chia sẻ cách đơn giản và rất dễ để những cây hoa lan luôn được xanh tốt hơn, cây khỏe mạnh hơn. Và với cách làm rất dễ này, hoa lan của các bạn sẽ luôn có rất nhiều hoa. Hoa luôn nở nhiều, tươi đẹp và rực rỡ quanh năm. Mười ngày một lần, các bạn hãy tưới nước cho cây. Và cách làm này sẽ luôn giúp cho cây duy trì độ ẩm và cây sẽ phát triển được rất nhanh. Nó sẽ giúp cho rễ phát triển rất tốt. Và hãy để trong 10 phút. Và sau 10 phút, các bạn lấy những cây hoa lan ra. Và đây là nguyên nhân làm cho hoa lan của các bạn không phát triển và không có hoa. Cách làm này để giúp loại bỏ phân bón cũ, làm sạch rễ, giúp cho phân bón mới hấp thụ được nhanh hơn. Các bạn hãy sử dụng cà phê. Cà phê luôn có chứa rất nhiều dưỡng chất, giúp cho hoa lan phát triển, có được nhiều hoa và có được nhiều rễ khỏe mạnh. Hãy dùng một thìa. Cho vào 500 ml nước đun sôi. Các bạn hãy chờ cho nước này nguội. Khi một cây hoa lan mua về hoặc đã trồng lâu, cây kém phát triển và không có được hoa, hãy thay chậu cho cây. Các bạn cắt bỏ rễ hư và những rễ bị thối. Cách làm này sẽ giúp cho rễ mới phát triển được rất nhanh. Và hãy làm sạch những phần này của cây. Sau khi nước này đã nguội, các bạn hãy lọc vỏ cặn. Các bạn hãy sử dụng thêm bột baking soda. Bột baking soda giúp cho hoa lan không bị nấm, rất hiệu quả. Và hãy dùng một thìa. Cho thêm vào 1 lít nước. Sau đó các bạn sử dụng những miếng bông mềm như thế này.
Và chúng ta sẽ lau lá cho cây hoa lan. Nó sẽ giúp cho những chiếc lá luôn được sạch. Hoa lan của các bạn sẽ không bị nấm, không bị côn trùng. Và hãy áp dụng cách làm này mỗi tuần một lần. Nó sẽ giúp cho những cây hoa lan có được những chiếc lá rất xanh, cây phát triển rất khỏe mạnh. Khi chúng ta sử dụng cách làm này thì những cây hoa lan của các bạn sẽ luôn được trao đổi chất tốt hơn. Những chiếc lá sẽ luôn có được màu xanh, cây sẽ rất khỏe mạnh và bền vững theo thời gian. Và cũng là cách để loại bỏ bụi bẩn còn bám trên hoa lan rất hiệu quả. Các bạn có thể sử dụng nước này để chúng ta tưới phun sương cho cây. Và nó sẽ giúp cho những cây hoa lan rất yếu sẽ luôn được xanh tốt, rễ phát triển được khỏe mạnh, cây dễ dàng trao đổi chất tốt hơn. Các bạn hãy áp dụng cách làm này mỗi tuần một lần. Các loại côn trùng như là nhện, riệp hoặc là bọ trĩ sẽ không còn trên hoa lan. Nó sẽ giúp cho những chiếc lá hoa lan luôn khỏe mạnh. Dù là cây yếu ớt, nó vẫn sẽ được xanh hơn, phát triển tốt hơn. Và với cây hoa lan này, trước khi trồng lại, các bạn hãy dùng nước này để chúng ta làm sạch lá. Nó sẽ giúp cho những chiếc lá được sạch hơn. Khi các bạn trồng lại, cây sẽ không bị nấm, không bị côn trùng. Giúp cây dễ dàng trao đổi chất, phát triển được rất nhanh. Sau đó các bạn sẽ đặt tất cả những chiếc rễ vào ly như thế này và hãy cho nước này vào. Các bạn sẽ ngâm như thế này trong 20 phút. Bộ rễ sẽ được bảo vệ. Khi trồng lại, hoa lan sẽ không bị thối rễ. Các bạn nên áp dụng cách làm này 2 tuần một lần. Hoa lan sẽ luôn được xanh tốt và rễ sẽ không bị thối. Nó sẽ giúp cho cây phát triển được rất nhanh. Các bạn để trong 20 phút. Sau đó các bạn lấy những cây hoa lan ra và luôn đặt những cây hoa lan như thế này ở những nơi có ánh sáng. Những cây yếu sẽ được xanh tốt, khỏe mạnh hơn. Rễ phát triển được rất nhanh. Một loại phân bón rất tốt cho hoa lan phát triển. Và những chiếc lá luôn được xanh hơn, khỏe mạnh hơn, và nó giúp cho hoa luôn nở nhiều.
tươi đẹp và rực rỡ hơn. Bây giờ các bạn sẽ rất yên tâm để chúng ta trồng lại cây hoa lan này. Mình luôn có chia sẻ nhiều cách. Các bạn có thể xem và hãy lựa chọn những cách làm nào phù hợp và đơn giản nhất. Đừng quên like, chia sẻ, đăng ký kênh và nhấn chuông để tiện theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại. Chúc các bạn luôn thành công.